hùa hai chanh mà ba chấm hiên nhâm tay anh đã khô là mà lập lô khơi nhá khô là thôi cho con cha này mặn môi mà mặn đại dạ ui xin con cha rồi. con bún cả độc vị mà đá chanh mình xem mà xem xem được rồi ăn là biệp ấy chắc chắn oxy đang tập lên chảo ốc lên chảo mà bạn này mà chú ra đã hết thì bả lại này xuống em sần là lính nó mà một bị cô đánh
bạch cắn này bốc cắn cái tập bị lên cho ta đại này xem xem mà okay, không mà sụt mà này gì bán này hãy nhon trơn bích chụp đây chị chụp đây chị chụp mọt chụp mọt ở chụp mọt chứ mọt này vừa chụp mọt tết rồi tết chụp mọt mặc chụp mọt trên mà mọt có lạ thôi khôi này chụp mọt chứ khôi này anh nhăn tiết này khôi ai đây lọc pin mọt đây này một lọc pin mọt đây này rồi tiết pin mọt lọc priệp vậy nhá miền rồi chứ một mọt đây là lo này lo tập pin vậy mà đó sẽ tiết chụp mọt trên nhá chụp mọt trên nó đó nó đâu rồi nhé phần lạ chụp đây chứ mọt này là tôi là tập pi này khơi nhé cái này thầy rồi tiết cả lại rồi tiết bữa nay nữa nè bữa nay này rồi tiết hả no chạy tình mùi ta tính này tình nói ôn đàm in nói tình tại tình mùi hơi